Xin chào tất cả các bạn từ châu Phi. Và nếu các bạn không xem cái đoạn mở đầu thì chắc chắn là các bạn tự đoán được lại cái chân điện này đang ở đâu. Hôm nay mình đang ở thủ đô Asmara của quốc gia được mệnh danh là Bắc Triều Tiên của châu Phi, Eritrea. Eritrea là một quốc gia nằm ở vùng Đông Phi, giáp biên giới với Djibouti, Ethiopia và Sudan. Đây là quốc gia khá là khó tới và đường bay duy nhất để tới thủ đô Asmara là phải bay qua Ethiopia. Có rất ít thông tin du lịch về quốc gia này, bởi Eritrea vẫn được coi là một ẩn số. Không phải ngẫu nhiên mà quốc gia này được coi là Bắc Triều Tiên của châu Phi. Đằng sau mình là nhà thờ Công giáo ở thủ đô Asmara. Và cái tháp đồng hồ kia có cái gì đó rất giống với tháp Big Ben ở thủ đô London của Anh. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đi khám phá quốc gia này và tìm hiểu tại sao quốc gia này lại được mệnh danh là Bắc Triều Tiên của châu Phi. Ấn tượng đầu tiên về Eritrea của mình là ấn tượng rất là tích cực. Các bạn thấy đường phố rất là rộng rãi và sạch sẽ nữa. Không giống lắm đối với những thủ đô khác của châu Phi. Tuy nhiên ở đây cái gì cũng cũ và mang một vẻ cổ kính. Từ những tòa nhà tới những thứ mà bạn có thể bắt gặp trên đường phố. Ví dụ như đây, khả năng đây đã từng là một cái tấm biển để thông báo, bây giờ biến thành thùng rác. Và đặc biệt là sự cởi mở và thân thiện của người dân ở đây. Ở đây các bạn có thể đi lại và quay phim chụp ảnh khá là thoải mái, không vấn đề gì cả. Nói thật với các bạn là sau chuyến đi Nam Sudan vừa rồi và với những cái hạn chế và khó khăn trong việc quay phim chụp ảnh, thì Eritrea cảm giác như là một thiên đường để quay phim chụp ảnh. Đại lộ chính ở thủ đô Asmara rất là rộng rãi và đẹp, và hai bên được trang điểm bởi hàng cây cọ cổ thụ. Có một gì đó rất giống với một số nước ở Bắc Phi, ví dụ như Maroc, Tunisia. Đây là mùa xương rồng đến rất nhiều, rẻ và ăn rất là ngon. Ok, video. Và dọc đại lộ với những ngôi nhà rất là cổ kính này, rất nhiều quán ăn, đặc biệt là có rất nhiều quán cà phê, chứng tỏ cái văn hóa cà phê ở Eritrea này rất phát triển. Và ngay bên cạnh đó là rạp chiếu phim, cũng đã rất cổ kính rồi. Có những điều mà trong cuộc sống của chúng ta làm gì đó rất là hiển nhiên. Tuy nhiên ở Eritrea làm gì đó cũng rất là xa vời. Và một trong những điều đó là Internet. Khái niệm Wi-Fi ở đây là khái niệm gần như là không tồn tại. Muốn truy cập Internet thì các bạn phải tới một quán cà phê giống như Việt Nam khoảng tầm 20 năm trước để mua một cái mã để truy cập Internet. Tất cả những cái mạng xã hội ví dụ như Instagram, Facebook là đều bị chặn ở đây, các bạn không thể truy cập được. Kể cả Zalo, Viber đều không thể sử dụng được. Cái app duy nhất các bạn có thể dùng để liên lạc với thế giới bên ngoài đó là WhatsApp. Giá cho một lần truy cập 1 tiếng rưỡi là 20 nakfa. Các bạn thấy là ở đây mọi người đến rất là đông để vào mạng. Tuy nhiên tốc độ ở đây thì cũng giống như tốc độ cái mạng Internet của Việt Nam khoảng tầm 20 năm trước, chậm hơn rùa. Gửi một tin nhắn qua WhatsApp thì chắc là phải khoảng tầm 2-3 phút mới có thể gửi được. Còn nếu mà gửi ảnh thì chắc là khoảng gần chục phút. Vào giờ cao điểm những quán này rất là đông khách,
Và đây chỉ là một trong rất nhiều quán ở thành phố Asmara. Có vẻ như quá trình toàn cầu hóa vẫn chưa tới được Eritrea. Hình như là chưa hãng hàng không nào chịu đưa nó đến đây. Thông qua cái việc truy cập về Internet này thì các bạn có thể làm một chuyến quay ngược trở lại lịch sử khoảng tầm nhiều năm trước. Cả Việt Nam chúng ta cũng ý xỉ như vậy. Nhưng mà rất may mọi cái giờ đã cải thiện tốt hơn rất nhiều rồi. Và bây giờ chúng ta hãy nói một chút về lý do tại sao Eritrea lại được coi là Bắc Triều Tiên của châu Phi. Lý do thứ nhất liên quan đến chính trị, đó là kể từ năm 1991, sau khi giành được độc lập cho đến nay là 32 năm, quốc gia này chưa có một cuộc bầu cử nào. Và lý do thứ hai liên quan đến du lịch, đó là xin visa vào quốc gia này không hề dễ chút nào. Hơn thế nữa, khi đã có visa rồi và tới đất nước này rồi, các bạn không được phép ra khỏi thủ đô Asmara. Nếu muốn thăm thú các nơi khác, các bạn phải đến văn phòng du lịch của chính phủ ở thủ đô Asmara để xin giấy phép. Tuy nhiên việc xin giấy phép cũng khá là đơn giản, không có gì khó khăn cả. Mặc dù cái giấy phép phải xin rất là dễ dàng, tuy nhiên không phải tất cả các thành phố ở Eritrea được phép đón khách du lịch. Điều đó có nghĩa là bạn chỉ được thăm một số thành phố nhất định mà thôi. Điều này chắc chắn là khiến các bạn thắc mắc là thế còn những thành phố mà khách du lịch không được phép tới thăm thì sẽ như thế nào? Đây là một điều làm quốc gia này vẫn còn khá là bí ẩn, tại vì hầu như không có một khách du lịch nào được phép tới đó thăm cả. Và không biết là ở đó thì cuộc sống diễn ra như thế nào. Với tư cách là một khách du lịch, kể từ khi đặt chân tới đây thì mình có ấn tượng rất là tốt với quốc gia này. Người dân thân thiện, các bạn có thể đi lại tự do thoải mái trong thành phố mà không vấn đề gì cả. Tại Eritrea cũng được một trong những quốc gia an toàn nhất ở châu Phi. Chúng ta là khu chợ lớn nhất ở thủ đô Asmara. Những khu chợ kiểu này luôn là linh hồn của một quốc gia. Ở đây có rất nhiều các loại sản phẩm không thiếu một cái gì cả. Và các bạn có thể thấy một điều là người dân Eritrea rất thích đi xe đạp. Xe đạp mà là một cái loại phương tiện di chuyển rất là phổ biến ở quốc gia này. Tuy bên cạnh đó thì cũng còn rất nhiều em nhỏ vẫn phải đi làm việc, kiếm sống. Khu làm việc của những bác thợ đánh giày. Đây là một trong những quảng trường chính ở thủ đô Asmara. Xung quanh là những tòa nhà rất là cổ kính. Và giữa quảng trường này có một cây cọ duy nhất tỏa bóng mát, làm nơi để mọi người đứng tránh nắng. Anh bạn là rất tò mò về cái máy mình đang dùng như vậy mà muốn xem là nó là như thế nào. Rất là dễ thương. Thêm người tò mò nữa đến xem. Có lẽ công trình kiến trúc mà gây sự tò mò và hiếu kỳ nhất là công trình mà chúng ta đang xem đây. Chắc chắn các bạn không đoán đây là cái gì đâu. Đây là đã từng là một trạm xăng và được xây theo hình một chiếc máy bay.
Có lẽ đây là trạm xăng duy nhất trên thế giới được xây theo hình máy bay. Tuy nhiên rất tiếc, tại thời điểm này thì trạm xăng này đã không còn hoạt động nữa. Về mặt giá cả thì Eritrea không phải là một quốc gia rẻ ở châu Phi. Ăn uống thì lại càng không. Ví dụ như một đĩa mì như này trong một nhà hàng khá là sang trọng, giá là khoảng tầm 10 đô, khoảng tầm 240.000. Đối với mình thì giá này chấp nhận được. Còn đối với tiêu chuẩn chung của châu Phi thì giá này khá là cao. Ngoài ra có cốc bia bản địa cũng tên là Asmara, giá là gần 3 đô, khoảng tầm 75.000, là một giá khá là đắt so với một cái loại bia được sản xuất ngay tại đây. Tuy nhiên quan trọng hơn là bây giờ mình được thử thêm một loại bia nữa. Ở Eritrea có rất nhiều quán ăn bán các đồ ăn của Ý, ví dụ như mì và pizza. Vì một điều dễ hiểu, bởi vì là Eritrea đã từng là thuộc địa của Ý khoảng tầm nửa thế kỷ. Pizza mình đã thử hôm qua rồi, và mì hôm nay thử, ăn khá là ngon, không khác nhiều lắm so với ở Ý, và tận hưởng một chút không khí của Ý ở châu Phi. Và phố xá đây cũng khác xa so với các quốc gia khác ở châu Phi. Phố xá đây rộng rãi, khá là sạch sẽ so với tiêu chuẩn của châu Phi, và có một điều rất là đặc biệt là đây rất là thưa thớt, xe cộ đi lại rất là ít. Không chỉ ở những con phố chính mà tất cả những con phố ở xung quanh đây cũng rất thưa thớt người qua lại, rất là vắng vẻ. Văn hóa cà phê của Eritrea quả thực rất là độc đáo, và nếu được xếp hạng chất lượng cà phê ở châu Phi thì chắc chắn Eritrea đứng số 1, tại vì họ biết cách tận dụng loại cà phê được coi là ngon nhất thế giới của Ethiopia cộng với công nghệ pha chế của người Ý. Nếu nói đến cà phê ở Asmara thì không thể không nhắc đến rạp chiếu phim Roma. Nội thất của quán cà phê này được trang trí với rất nhiều vật dụng liên quan đến ngành điện ảnh, và ngay ở giữa quán này có một cái chiếc máy quay phim đã rất là cổ rồi. Rạp chiếu phim này được xây dựng vào năm 1937, được coi là nơi có cà phê ngon nhất ở thủ đô của Eritrea. Đây là nơi tập trung của những người giàu ở Eritrea vào những buổi sáng để uống cà phê. Cà phê của Eritrea chủ yếu được nhập khẩu từ Ethiopia, xong được chế biến theo phong cách của Ý. Quả thật là rất là ngon và đậm đặc các bạn ạ. Không thua kém bất kỳ một loại cà phê nào ở Ý chính hiệu. Và quả thực đây là cốc cà phê có thể là nói là ngon nhất không chỉ ở thủ đô Asmara này mà còn ở toàn châu Phi. Cốc cà phê ngon nhất ở châu Phi mà mình đã từng được thưởng thức. Và giá cũng rất rẻ. Cốc này nhỏ nhỏ này, xinh xinh này, giá chỉ 13 nakfa. Hơn thế nữa nào, rạp chiếu phim này vẫn còn hoạt động. Và đây là phần bên trong của rạp chiếu phim. Một tuần người ta vẫn chiếu 2 lần phim ở rạp này, và thỉnh thoảng người ta cũng tổ chức những buổi hòa nhạc trong rạp này. Cái nơi chúng ta đang đến thăm cũng liên quan tới chiến tranh. Đây được gọi là nghĩa địa của xe tăng. Và đây là những cái gì còn sót lại trong cuộc chiến tranh kéo dài gần 30 năm giữa Ethiopia và Eritrea. Và đây là tất cả những cái gì mà quân đội Ethiopia để lại. Nghĩa trang này rất là rộng. Tuy nhiên mặc dù được gọi là nghĩa địa của xe tăng, nhưng ở đây xe tăng không nhiều lắm, mà chủ yếu là những cái thứ khác được dùng cho chiến tranh. Ví dụ như xe chẳng hạn, xe rất nhiều. Thậm chí có cả máy bay. Và xác một số chiếc máy bay
Xương rồng chín ở đây cũng rất là nhiều. Nhưng có vẻ như không ai dám ra hái, tại vì chắc là họ cũng sợ ma chẳng hạn. Tại vì dù sao thì trong những cái thứ mà được để lại ở đây thì kiểu gì cũng có người đã mất ở trong đó. Đây đã trở thành nơi ở của những chú chó hoang, rất là tiện lợi và an toàn. Cả một chiếc xe buýt quảng cáo bia của Đức nữa. Hiện nay mình đang ngồi trên cái điểm cao nhất ở cái khu này, đó là cái xe tăng họ chồng đống lên nhau. Từ đây các bạn có thể phóng tầm mắt ra xung quanh để thấy được cái sự mênh mông của nghĩa địa này. Đây là một nơi rất đáng tới thăm ở thủ đô Asmara nếu bạn muốn tìm hiểu về lịch sử của quốc gia này. Và cũng là một trong những địa điểm mà khách du lịch rất thích tới. Tuy nhiên, để tới đây thì các bạn cũng cần phải có giấy phép của chính phủ. Tôn giáo ở Eritrea chủ yếu là đạo Hồi, đạo Thiên Chúa, trong đó có Công giáo La Mã và đạo Chính thống. Những nhà thờ rất là đẹp. Và từ góc này chúng ta có thể thấy được cả 3 nhà thờ. Phía bên trái là nhà thờ đạo Chính thống, ở giữa là nhà thờ Công giáo La Mã và ở phía bên phải là nhà thờ của đạo Hồi. Và với số tuổi 32 của mình thì Eritrea cũng có thể được coi là một nước quốc gia còn khá là non trẻ. Tuy nhiên trong thời gian ở Eritrea thì có một điều mình cảm nhận được, đó là người dân đây có cái niềm tự hào rất lớn về quốc gia của mình và họ cũng là người rất là yêu nước. Tuy nhiên về khía cạnh du lịch thì rất tiếc là Eritrea vẫn còn là một quốc gia chưa được mở mang cho lắm, và chắc chắn là quốc gia này còn rất nhiều điều để khám phá. Hy vọng trong tương lai quốc gia này sẽ cởi mở hơn với ngành du lịch và sẽ cho phép khách du lịch tới tất cả những cái vùng của quốc gia mình để khám phá vẻ đẹp. Eritrea hiện nay vẫn còn là một quốc gia khá là bí ẩn và chắc chắn ở đây còn có rất nhiều điều để khám phá.